chú rể Hoa Cương lần đầu lên tiếng về tin đồn cô dâu 62 tuổi qua đời. Cặp vợ chồng đũa lệch Hoa Cương Thu Sao không còn xa lạ gì với cộng đồng mạng. Năm 2018, cô dâu 62 tuổi kết hôn với chồng trẻ 26 tuổi, nhận về không ít chỉ trích. Thời điểm đó, vợ chồng cô dâu 62 tuổi liên tục chiếm spotlight trên mạng xã hội với loạt phát ngôn gây tranh cãi như thông báo có em bé, lập di chúc, trùng tu nhan sắc để níu kéo tuổi thanh xuân. Việc can thiệp giao kéo trong khi đã có tuổi khiến chị Thu Sao bị méo miệng, biến dạng khuôn mặt, phải chạy vật lý để điều trị biến chứng phẫu thuật thẩm mỹ. Bẵng đi một thời gian, hai vợ chồng không còn phát ngôn gây sốc trên mạng. Thay vào đó, cả hai vun vén cho gia đình, tập trung kinh doanh kiếm tiền nhờ sự nổi tiếng của mình. Gần đây, trên mạng xã hội đồn thổi thông tin cô dâu 62 tuổi qua đời vì biến chứng phẫu thuật thẩm mỹ. Chú rể Hoa Cương đã lập tức lên tiếng về tin đồn này. Hai vợ chồng làm video này để nói rằng chúng tôi vẫn luôn khỏe mạnh, khách du lịch lên Cao Bằng hàng ngày vẫn gặp chúng mình, Hoa Cương cho hay. Theo đó, chồng trẻ của cô dâu 62 tuổi nhấn mạnh, hai vợ chồng chỉ dùng hai tài khoản Facebook chính chủ có tích xanh và một fanpage chuyên livestream mỗi tối. Còn lại, tất cả các tài khoản khác đều là giả mạo, tung tin đồn với mục đích câu view, câu like mà thôi. Còn được làm người thì phải có lương tâm, ở đời có nhân có quả, hai vợ chồng lấy nhau có chênh lệch tuổi thì cũng không tranh vợ cướp chồng của các bạn. Hoa Cương phẫn nộ cho hay. Đáng chú ý, diện mạo của chị Thu Sao trong lần xuất hiện mới đây cũng khiến dân mạng suýt xoa bởi sự thay đổi ngoạn mục. Gương mặt hiện tại cân đối, làn da căng bóng và láng mịn hơn trước. Bà xã Hoa Cương chính là minh chứng cho câu nói, không bao giờ quá muộn để làm đẹp. Chỉ ít giờ sau đăng tải, video lên tiếng đính chính tin đồn về bà xã Hoa Cương lập tức thu hút sự quan tâm lớn. Đa phần ai nấy đều bất bình trước một bộ phận cư dân mạng câu view bất chấp. Bên cạnh đó, ngày càng có nhiều thiện cảm hơn về cặp vợ chồng đũa lệch người Cao Bằng.